Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Misamisu cô giáo núi rừng. Hôm nay mình sẽ chia sẻ đến bạn chủ đề về sức khỏe. Mình sẽ cho bạn biết những cái cấu trúc câu, những từ vựng liên quan tới việc mà kể cho bác sĩ nghe là chúng ta đang gặp vấn đề gì về sức khỏe các bạn nha. Chủ đề hôm nay của mình là các vấn đề về sức khỏe. Và sau khi xem xong video này, bạn sẽ học được những từ vựng về những cái bệnh rất là phổ biến, cũng như là cách để mình khai bệnh cho bác sĩ biết là mình đang gặp những cái vấn đề gì về sức khỏe, cũng như là cách khi mà đưa ra lời khuyên cho một người bạn của mình nếu như bạn mình cảm thấy không khỏe ở chỗ nào đó. Các bạn hãy sẵn sàng theo dõi video này và đọc theo mình nha. Đầu tiên, mình muốn nói với các bạn một vài loại bệnh phổ biến mà chúng ta thường gặp. Đó chính là bị đau họng mấy bạn. Đau họng là a sore throat. I have a sore throat, có nghĩa là tôi bị đau họng, tôi bị viêm họng. I have a sore throat. Tiếp theo, bị sổ mũi rồi. I have a runny nose. I have a runny nose là tôi bị sổ mũi. Đau tai quá. My ears hurt. Hoặc các bạn cũng có thể nói là I have an ear problem. Tôi gặp vấn đề về tai ha. I have an ear problem. Bây giờ gặp vấn đề về mắt thì bạn sẽ nói là I have an eye problem. My eyes are red. Hai mắt tự nhiên đỏ hoe lên hết. My eyes are red. I can't sleep at night. Bây giờ buổi tối mất ngủ, không ngủ được thì bạn sẽ nói là I can't sleep at night. Hoặc bạn sẽ nói là I have an insomnia. Insomnia là bệnh mất ngủ. I have an insomnia. Bị ho. I have a cough. I have a cough. Cough là bị ho ha. I have a cough. Bị sốt rồi bác sĩ ơi, tôi bị sốt rồi. I have a fever. I have a fever. I have a cold. I have a cold là đã bị cảm. Cold là bị cảm. Và I have the flu là tôi đã bị cúm. Cúm là the flu. I have the flu là tôi bị cúm. I have a cold là tôi bị cảm lạnh, bị cảm. I have a cold. Sao tự nhiên cổ cứng đơ vậy nè? I have a stiff neck. I have a stiff neck là cổ tự nhiên bị đơ, bị cứng. I have a stiff neck. Vậy thì bây giờ mấy bạn nói là tự nhiên lưng nó bị cứng, giống như là bị gai cột sống lưng vậy đó. I have a stiff back. I have a stiff back. Bây giờ bạn bị trật mắt cá rồi, trật mắt cá chân. Bạn sẽ nói là I have a sprained ankle. I have a sprained ankle là bị trật mắt cá ha. I have a sprained ankle. Bây giờ đầu gối bị bầm rồi. I have a bruised knee. I have a bruised knee. Bị bầm đầu gối. I have a bruised knee. Ouch! Bị ong chích, ngứa quá, bị ong chích. I have a bee sting. I have a bee sting. Bị ong chích. Ai cha, đau bụng quá. My stomach hurts. Đau bao tử quá. My stomach hurts. My belly hurts. Stomach là dạ dày. My stomach hurts. Tự nhiên bị đau dạ dày ha. Và đau bụng nói chung thôi là belly. Ouch! My belly hurts. My belly hurts. Vậy là bạn đã biết rất là nhiều từ vựng về những cái bệnh phổ biến thường gặp của chúng ta.
khi đi gặp bác sĩ mà kể cho họ biết là những cái vấn đề của mình, thì sau khi bạn mô tả về vấn đề của mình như vừa rồi, bạn sẽ hỏi thêm bác sĩ một câu là What should I do? Vậy thì bây giờ em nên làm gì vậy bác sĩ ơi? What should I do? Với tư cách là bác sĩ, khi nghe bệnh nhân kể bệnh thì bác sĩ sẽ đưa cho bệnh nhân những lời khuyên như thế này. I suggest you stay in bed. Tôi đề nghị anh nên nghỉ ngơi trên giường đi ha. I suggest you should stay in bed. Hoặc bác sĩ cũng có thể nói ngắn gọn là you should drink a lot of water. Chị nên uống thật là nhiều nước. You should drink a lot of water. Anh nên ngưng việc hút thuốc đi nha, không có được hút thuốc nữa đâu. You should stop smoking. Hoặc you should give up smoking. Give up là từ bỏ hẳn một thói quen nào đó. Anh chị đó không có nên nhậu nhẹt uống thuốc nữa đâu. You should give up drinking alcohol and you should give up smoking. Give up là từ bỏ một thói quen nào đó. You should give up smoking. You should give up drinking alcohol. Nên chấm dứt việc hút thuốc, chấm dứt việc uống rượu. Bây giờ bạn nói là anh cần nghỉ ngơi nhiều hơn. You need more rest. You need more rest. Một lời khuyên khác mà bác sĩ thường hay đưa đó chính là thay đổi chế độ ăn uống đi ha. You should change your diet. Change your diet là thay đổi chế độ ăn uống. Ngưng ăn thịt đi, đừng có ăn thịt nữa. You should give up meat. You should give up meat. Drink more water and eat more vegetables. Uống nhiều nước hơn và ăn nhiều rau xanh hơn. You should drink more water and eat more vegetables. Nên ăn uống cho nó khỏe mạnh lại đi, ăn uống cho nó cân bằng khỏe mạnh lại đi. You should eat healthy. You should eat. Bây giờ bác sĩ sẽ nói là anh đi chụp hình X-quang đi, thì bác sĩ sẽ nói là you should take an X-ray. You should take an X-ray là chụp hình X-quang. Take an X-ray. You should take an X-ray. Bây giờ khi mà bạn gặp một người bạn vừa mới bị bầm đầu gối, vừa mới bị té, thì bạn sẽ nói ôi trời ơi, có sao không vậy? Sao mà nhìn thấy ghê quá vậy? Bạn sẽ hỏi là Are you okay? That looks really painful. Sao mà nhìn thấy đau quá đi? That looks really painful. Are you okay? That looks really painful. Bây giờ bạn hỏi bạn mình là bạn có khỏe hơn chưa? Bạn có cảm thấy khỏe hơn chưa? Are you getting better? Are you getting better? Are you getting better? Ôi, mình vẫn chưa khỏe đâu. I'm not getting any better. It's becoming worse. Mình chưa khỏe hơn đâu mà bệnh càng ngày càng nặng. I'm not getting any better. It's becoming worse. It's becoming worse là bệnh ngày càng trở nên trầm trọng. It's getting worse. Mình chưa có hết bệnh hẳn đâu, thì bạn sẽ nói là it hasn't completely gone away. Mình chưa có hết bệnh hẳn đâu. It hasn't completely gone away. Ôi, I'm totally well. Bây giờ thì mình đã hết bệnh hẳn rồi. I'm totally well. Very strong now. Bây giờ thì mình rất là khỏe mạnh, rất là khỏe mạnh. I'm totally well. Như vậy là bạn vừa xem xong một video hết sức là ngắn gọn nhưng cũng rất là đầy đủ về những từ vựng, những cái cách nói để mình có thể kể cho bác sĩ biết về vấn đề sức khỏe của mình, cũng như cách đưa ra lời khuyên nếu mà một người thân nào đó của mình bị bệnh. Mình xin chúc các bạn học tiếng Anh thật vui, thật giỏi. Và mình sẽ ngừng video của mình tại đây. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của mình. Các bạn nhớ subscribe kênh Misa Misu Cô Giáo Núi Rừng để nhận được những bài học tiếng Anh bổ ích như thế này, những từ vựng đơn giản, những cấu trúc câu trong giao tiếp thường ngày, cũng như những trải nghiệm thú vị của mình các bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại.